hot morning sparkled in the soft sunlight. A gentle breeze blew through the leaves, carrying the pleasant scent of grass and trees. From afar, the small brown figure of Bebe appeared at Lily's gate. On Bebe's back was a cute wooden cart, its wheels softly rattling with every step. Lily opened the door, her face lighting up with joy. She ran excitedly to the cart, her round eyes full of delight, because it had been a while since she last went out to play with her friend. Her tiny fingers held onto the side of the cart as she climbed in. Lily sat confidently, as if she were a skilled rider. Her little feet dangled behind, while her hands held tightly onto the pull rope, as though it was the guiding line for their adventure. Their journey began along the familiar stone path beside the row of trees. The wheels rolled at a steady rhythm over the ground, blending with the cheerful chirping of birds high above. Leaves gently fell onto Lily's shoulders before the wind whisked them away, as if playing with the two little friends. Bebe became more and more excited and pulled the cart faster. The cart shook lightly with each of Bebe's steps, making Lily adjust her grip once in a while to keep her balance. When they reached a slightly curved slope, the speed suddenly increased. The back wheels slipped, and in just a blink, the cart veered off the path and toppled into the soft grass beside the road. Lily flew forward, spinning once in the air before landing safely on the thick grass. Bebe stumbled a few steps and then plopped down on the ground, ears drooping from the surprise. There was no crying, no tears at all. Only quick breaths and wide eyes as they looked at each other, surprised yet amused. This tiny fall could never ruin their big fun. Lily brushed off the grass on her clothes. Bebe shook away the dust from his fur. They both stood up and walked toward the cart lying on its side. Lily placed both hands on the side, pushing with all her strength while Bebe pressed his shoulder against the wheel. Slowly, the cart returned to its proper position on the road. A small victory, but one that made both of them feel proud and brave. They continued on, with Bebe walking slower and steadier this time. The path led them to the familiar garden. Rows of cassava plants were waiting to be harvested. Lily hopped off the cart and ran into the garden full of excitement. Her little hands began digging. Each time she lifted the soil, it felt like uncovering a hidden treasure. Fat white cassava roots appeared one after another. Lily carefully pulled them out, blew off the dirt, and placed them neatly into the cart. She worked with great focus, occasionally glancing at Bebe, who stood nearby, watching as if cheering her on. The sun climbed higher, shining on Lily's slightly messy brown hair. Sweat glistened lightly on her forehead, but her eyes sparkled brighter than ever. Bit by bit, the cart was filled with the precious gifts of nature. Once the cart was full, they started their trip back home. The cart was heavier now, so Bebe's steps were slower but strong. Lily walked beside him, sometimes placing her hand on the cart to keep it steady. Lily, đi đâu về đây? Hả? Anh đi đâu về đây con? Anh đi sao nào? Ra đây sao nào? Trời ơi. Lily, đi nhổ At đầu không? home, Dad was trimming plants in the yard. He looked up in surprise and joy when he saw the two little friends and their cart full of cassava. Without a word,
Dad set aside his work and came over. He peeled the cassava skillfully, revealing the soft white flesh. Quả này ngon này, mát này nha. Này ngon mát này, Ly này. Ha. Lily sat on the porch. Baby stood beside her. Đấy đi con. Together, they enjoyed the sweet and tasty cassava. The peaceful air, the gentle breeze, the birds, and the tiny munching sounds blended into one perfect moment. Cái này ăn này con. Cho Ly này. Ăn từ từ thôi con. Rồi cho Bè nha. The beautiful day ended with simple but complete happiness. A short adventure, an unexpected fall, joyful laughter, and delicious cassava. The friendship between Lily and Bebe grew even stronger, just like the path they traveled together every day. Cho đèn biết ha. Đi đi đi. Đi vào đi ơi. Đi này nào. Đi về nào. Về giặt quần áo nhé. Nào, đi vào đây. Đi về giặt quần áo nhé. That afternoon, Lily and her dad went to the garden again. Lily carried a small basket and trotted behind her dad on the familiar village path. Her little feet bounced along with each playful step, and the basket in her hands swung gently as she hummed a cheerful tune. The path leading into the green garden stretched ahead. The cool afternoon breeze carried the fresh scent of earth and leaves. Ở đây con. Dạ ba tí đi. Đi vô đi, đi trong đi con. Đi trong ba đóng cửa nhé. Đi nào đi. Đi chết đi con. Đúng rồi. Ra đây nhé. Making Lily even more excited. When they arrived, Dad guided her toward a climbing vine full of long green beans glistening in the sunlight. Lily set the basket down and stood on her tiptoes. She carefully picked each bean and placed it gently into the basket. Hãy đi con. Mang vào đây. Lắm. Kia đấy kìa. Rồi, mang vào đây nào. Đây đi. Đây con. Đấy, kia đấy kìa. Mang đây. Đấy. Rồi, mang đây, mang đây, mang đây. Đó, cảm ơn con. Kia đấy kìa. Bên này đi ơi, bên này này. Bên này này. Đó, nữa, đúng rồi. Mang đây đi. Her tiny hands moved confidently. Rơi đất để con, mang đây con. Đây. Every bean landing in the basket made a delightful little sound, as if praising their teamwork. Bên kia kìa Ly. Đấy, đúng rồi, giỏi lắm. Đúng rồi, đi đây bạn. Kia đấy kìa. Mang đi. Đúng rồi. Đó, đúng rồi. Đây đây.
Đấy nữa, đúng rồi. Hay lắm. Đúng rồi, đây nào, đây nào. Đúng rồi. Rồi, hay quá. Còn đâu? Còn quả nào nữa không? Xuống đi con, xuống đi, xuống đi. Xuống đi. Vậy được rồi đấy. Hết rồi đấy. Hết rồi đi, đi về đi. Bây giờ đủ rồi đấy Ly. Nay nhiều á. Một nửa cho dê nhá. Một nửa đổ sữa cho Ly nhá. Được không? Once the basket was full, Dad placed his hand lightly on Lily's shoulder, signaling the next stop of their small adventure. Đây đi. Đi qua đây mà. Đi đâu qua đây đấy. They left the garden and walked to a nearby fruit shop. The owner smiled warmly as soon as she saw Lily and Dad with fresh beans. Đảo đổ đây này. Đổ đây, lấy đảo đổ đây. Bỏ này vào đây Ly nhá. Bỏ này vào đây này. Đặt bỏ cho đó đi. Đúng bỏ đây. Đúng qua. Để ít này cho dê nhá Ly Lily nhá. proudly placed the basket on the counter. In exchange, she received a box of milk and shiny red apples, her favorite treat. Đây, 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 đây. Ôm, ôm. Ôm đi. Đây, Ly ơi. Ly, nè. Này, táo. Thấy táo được không? Nè. Bỏ đây. Ở đây. Ôm, ôm, ôm. Cầm này về cho đi nhá. Lại, rửa lại. Này vào cho dê nhá. Holding her reward, Lily immediately thought of Bebe. Rồi đi về. Đi về, đi về, đi về, đi về. Đây đi. Rồi nó bỏ đó. Rồi nó bỏ đây. Về nhá. Nó bỏ đây thì nó ra. Đi Linh. Mang đồ ăn cho dê nào. Đúng rồi đi nào. On their way home, she made a stop at the field where her goat friend was still eating grass. Thấy không? Đây mình cho dê ăn nhá. Vào đây, đây. Nè, đi nè. Đây, đây. Đây này đi, bỏ cho bé ăn kìa con. Đúng rồi. Đây đi. Đây, đây. Lily broke the beans into small pieces and fed Bebe one by one. He chewed happily, his round eyes sparkling with gratitude. Lily laughed joyfully at the adorable sight. Đây đi. Thôi đi bán táo nhé. Thôi đi, bỏ dây đi bán táo đi. Đi đi. The sunset slowly painted the sky in warm orange. Lily and her dad walked home, surrounded by the peaceful glowing light. Đây đi. Đây cho bà nhé. Chờ xíu nhé. Inside the kitchen, Dad cut the apples into small, pretty pieces.
Lấy and con này. Lily ate them with a big happy ăn đi. smile. Ra ăn táo đi. It was a perfect day. A day of small efforts, of sharing, and of simple joy that Lily treasured deep in her heart. Chào mọi người nhé. Hôm nay mình Lily After mình đi Dad chợ. finished his Hôm nay chores phải, and mua bought đũa ấy. food, Bây giờ the two of mình them sat at the bẻ familiar đũa, wooden mình table. bẻ dê nhé. Mọi người xem Lily bẻ đầu đũa này. Nè Lily này. Lily bẻ đầu đũa bỏ đây đi. Nè. Bẻ Lily. Bẻ đấy, đấy, đi bẻ. Đây này, bố hướng dẫn Lily nhá. Nè. Đấy. Giỏi quá. Đấy. Đi bẻ đi. Đúng rồi, Ly giỏi quá. Ly bỏ đây này, bẻ sang bỏ đây. Giỏi. Này bỏ này bỏ đây nhá. Đúng rồi. Con bẻ đi. Lily Đúng used her rồi. tiny Giỏi hands quá. to snap each bean skillfully Đây and neatly. Đây con ngồi đây. Every soft snap made her feel proud because she was helping nha. Dad in a real way. Bỏ đây Ly. Để sang bỏ đây nhá. Con bẻ đi. Đúng rồi, bỏ xuống. Giỏi. Cái này bỏ đây đi con. Nè. Bỏ đây. Đấy, thấy chưa? Bỏ đây nè, thấy không? Cái này ngắn lắm, cái này nắm con bẻ cái này đi. Bẻ đi. Bẻ đi con. Đấy, đúng rồi đấy. Đúng rồi. Đấy. Đậu này ngon quá nhỉ. Đúng rồi, con bẻ bỏ đây nè. Bỏ rồi đi. Đúng rồi, bỏ xuống. Đấy nè, con bẻ tiếp đi. Dad worked while watching her, his eyes filled with gentle love. Đây nè, giỏi lắm. Này Ly nè. Thấy chưa? Đấy, đúng rồi, nè. The bowl of beans kept filling up. The kitchen was filled with excitement and simple happiness. Nè. Cái này dài quá nhỉ. Cái hột thì ngon này Linh này. Hột thì ngon đấy, thấy không? Nhớ. Ngồi đây. Đúng rồi, bỏ đây đi, bỏ kia đi. Này. Này, đây cho con này. Đây này, bẻ cái đây con. Bỏ xuống. Đúng rồi. Đây này, con lấy cái bẻ này. Đúng rồi. Bẻ cái bẻ này, bẻ đi, đúng rồi, bỏ xuống. Giỏi lắm. Bỏ đi này. Đúng rồi. Bẻ đi Ly. Ly
Ly giỏi quá nha. Mọi người có thấy Ly giỏi không? Biết bẻ đậu cho dê ăn rồi đấy. Bây giờ mình mang cái này cho dê ăn với Ly nhé. Ngon không con? Đậu ngọt đúng không? Đậu thơm ngọt không? Còn cái này già rồi ha. Đi. Đi nào. Đúng rồi, đi nào đi. Rồi, đi chậm thôi. Đúng rồi, đi. Đi đây, đúng rồi, đi thẳng. When they were done, Dad set aside a portion to bring to Bebe. Lily trotted beside Dad again, holding the beans they saved. Bebe was in the garden, almost like he had been waiting. Lily fed him small pieces with great care. Bebe chewed gratefully, ears folding and lifting in delight. Lily giggled and gently petted his head. Cho dê no rồi Ly. Bây giờ mình về mình hấp này nhá. Về hấp cho Ly nhá. Đi nào. Đúng rồi, đi nào. Once Bebe had eaten, Dad and Lily returned to the kitchen. Chuẩn bị cho Ly nhé. Làm cho Ly ăn nhé. Ta làm hấp cho Ly ăn nhá. Rồi, đi rửa xíu ha. Dad placed a pot on the stove to steam the rest of the beans for Lily. The aroma slowly filled the kitchen. It was Lily's favorite healthy snack. While waiting, Lily put her elbows on the table and rested her cheeks in her hands. Time passed slowly. Her eyes kept blinking open and closed as she tried to stay awake. Finally, her eyelids grew too heavy. She laid her head on the cool tabletop and fell asleep. She looked adorable as she slept. Dad watched her with a loving smile. When the beans were ready, he gently placed a plate in front of her and called her softly. Lily woke up drowsily, but the moment she saw the warm beans, her smile returned right away. She reached for them eagerly, enjoying every bite. Her little tummy filled up, and her heart felt warm and happy beside Dad. A perfect morning began gently like that. Ngon đi nhỉ? Ăn hết đi con, ăn hết đi. Đúng rồi. Ngon quá nhỉ? Bỏ thịt xuống đây. Đúng rồi. Giỏi lắm. That cool afternoon, Lily and Dad sat on the small sofa watching TV. Lily leaned her head on his arm, her feet swinging playfully along with the show. Her laughter filled the room with warmth. Thấy chưa, mẹ đậu này mang cho dê ăn thấy không? Cái này ngon đúng không? Mặt nó hơi ai cái đi kìa.
A moment later, a knock sounded at the door. Đứng lên con, đứng lên. Lily, Đi kìa, Lily ơi. đi kìa, đi kìa. Her aunt came to Mở cửa, visit mở cửa. and brought a big bunch of Vô đây nào. bananas, yellow and plump. Trời ơi, một quả Lily à? Ừ. Chuối ngon nhỉ? À. Trời ơi. Chuối ngon nhỉ? Cảm ơn nhé. Lily's eyes Cảm ơn nha. sparkled like she had found a treasure. Cảm ơn kìa. She hugged the bananas tightly, her whole body trembling with excitement. Rồi đi vô con, đi vô trong nhà. Đi. Chào bác tí nhé. Rồi vô đóng cửa. Đây. Để cho Ly đấy, thấy chưa? Bây giờ Ly làm món gì đây? Ừ? Hay làm món gì đi nhỉ? Hay làm bánh chuối nhé. Hay mình làm bánh chuối nhé Ly nhé. Dad smiled, and a fun idea popped into his mind. Today would be banana cake day. Nhé. Rồi, đi làm bánh chuối đi. Đi nào. He led Lily into the kitchen. Rồi đến đây. Đây đi xem ba làm bánh chuối nhé. Đấy. The wooden table once again became the stage for a fun cooking Nè, bột adventure. Này. Úi trời ơi bột này, thấy không? Đó, nào cắt này. Đường nè. Trộn bột đây nhé. Trộn bột đây luôn nhé. À. Trộn bột đây nhé. Nhé. Từ từ con ra đây ngồi nè, ra đây. Mình làm bột trước nhé. Mình làm bột trước nhé. Sau đó mình cắt chuối bỏ vô. Này cầm chia này đi. Dad poured flour into a bowl. Xúc. Nghe thế đấy. Đúng rồi. Ôi trời ơi. Lily quickly grabbed the big spoon like it was her special tool. Mới đấy mà đã nghịch rồi à? She began mixing with all her might. Thôi vậy thôi nhỉ. The flour splashed everywhere, some sticking to her cheeks, nose, and even her forehead. She looked like she had white polka dots all over her face. Dad laughed softly and wiped her face with his finger, his eyes full of love. Đấy, thấy chưa? Rồi, bạn lấy nước nhé. Đảo này, con đảo đi. Đây đảo này, đây đảo đây. Đấy, đảo. Thấy không? Nó loãng tí nhỉ, nó dính nhỉ. Này. Con đứng lên thì dễ đảo, đúng rồi. Đó. Chút xíu thôi nhé. Rồi. Ok rồi đấy. Tiếp không? Tiếp không? Nè. Mình phải làm cùng nhau chứ đúng không? Nhỉ. Đó. Rồi đấy nhỉ. Úi trời ơi, đừng mà lau ra, đừng mà lau ra. Rồi, cầm bên này, đúng rồi. Nó chảy nhưng mà là được rồi, nhìn đi này. Thơm không? Thơm không? Được không? Ngon đấy nhỉ. Được không? Rồi bây giờ mình cắt chuối đi. Bỏ vào đây, cắt chuối nhé. Thì lấy cho vào chuối đi. Đúng rồi, bỏ đây coi. Đấy. Lại đi nha. Đó, ốc vỏ này. Cắt này. Cắt lát nha. Cắt lát nha. Thử lấy đi. Được không? Có được không?
từ từ ha. Cắt lát này, thấy không? Ôi rồi, cái một quả được rồi ấy nhỉ, ha, quả được cái nhỉ, vậy hơi nhiều nhỉ. Này đặt lên này đi này, đó, lấy đi, lấy đặt xuống, lấy đây này, lấy cái đây, đặt thứ kia, đúng rồi đây này, đây nữa này, đó, cho cái này nhá, cái này nhỏ này, lấy này này, lấy đi, đặt xuống kia đi, đúng rồi đây này. Đó. Chỉnh nha, chỉnh cho đẹp nhá, đây này, đấy mang hướng bỏ kìa, đúng rồi đây nữa, bỏ đi, đây nữa, đúng rồi, giỏi quá. Giỏi quá, đây nữa này, kia kìa, đấy để mà chỉnh lại, chỉnh lại nhá. Đó, xếp nó đẹp nhá, xếp mình cắt ăn nó ngon nhá. Được không? Được không? After the mixing, Dad sliced bananas thinly like flower petals. Lily stood next to him, shifting her weight from one foot to the other because she was so excited. Banana cake was her favorite, and waiting was very difficult. She helped him place the banana slices neatly, hoping it would make the cake cook faster. Bây giờ bắt đầu cái này lên nhá. Mình làm 2 lớp nhá. Layer by layer, they arranged the flour and bananas until the cake felt like a special creation for their little family. Chỉ đi nha. Đó. Thêm nha, thêm chút nữa ha. Mình dàn đều đấy nha. It went into the steamer. Steam rose up, carrying a soft, sweet scent. It promised a wonderful treat. 2 lớp bánh nhá. 2 lớp bánh chuối nhá. Rồi, con thả đây ra, bỏ đây ra. Rồi, đến đây. Thế thêm cho ba quả nữa đấy, vào đây đi. Đúng rồi, vào đây, mang đây cho ba. Đúng rồi, cảm ơn. Rồi, cảm ơn Ly nhá. Ly ngồi xuống. Đúng rồi, cho Ly miếng nhá. Ly chờ lâu đúng không? Rồi, Ly cầm bỏ bên kia đi. Cầm đây này. Bỏ xuống. Đúng rồi. Cầm, bỏ xuống. Cầm, bỏ xuống. Cầm đi, bỏ xuống nha. Giỏi lắm. Đây các bạn. Bỏ xuống. Đúng rồi. Cầm bỏ xuống nhé. Đúng rồi. Cầm, bỏ xuống. Cầm lên này. Cầm, bỏ xuống. Đó. Đây nữa. Đây nữa. Bỏ xuống. Đấy, bên này cho bạn. Bên cái ba, bên không cái này cho bạn. Cho bạn đây. Đó. Nè, Cường nè. Cảm ơn nhá. Nè, bây giờ ba phải chỉnh lại cái này tí đúng không? Này. Chỉnh lại cái này xíu. Ui cái tay. Đây. À được rồi. Vậy là đều rồi này. Đó, mình làm 2 lớp vậy thôi nhá. Không làm thêm nữa. Cao quá nó dày khó ăn nhỉ. Đó, được rồi. Giờ đi hấp nhé. Mình làm một lớp mỏng tí nhỉ, một xíu rồi ha. Này, thấy không? Cầm đây, cầm thìa đây. Đúng rồi. Đúng rồi, ba chỉ đi làm nhé. Đó, mình giảm một xíu lên thôi nhé. Cho nó có cái kết nối nha. Này đi này, thấy không? Rồi, xong rồi. Ok rồi, giờ đi hấp thôi ha. Hấp thôi ha. Nè thấy không? Nè. Ở đây nha. Đó. Đậy bung lại nè, thấy không? Bật bếp này. Đó. Rồi chờ đợi thôi, xem phim nhé. Bây giờ mình chờ đợi mình cắt cái chuối cho dê nhất đi nhé. Nhé. Mấy em chuối cho em dê nhé. Rồi, Ly ngồi đây ba lấy nhé. Cho em dê 2 quả chuối nhé. Đây, con lấy cái này. Cắt cho em dê nhé, em dê ăn cả vỏ luôn đấy. Ha.
Này dê ấy. Này Ly này. Nó bỏ vào rổ đi. Đúng rồi, lấy nữa đi. Nào, lắm đây này. Đây đi con. Đúng rồi. Đây nữa con. Đây nữa. Con, đây. Đây là lấy đây. Bỏ xuống. Đúng rồi, giỏi đó. Bỏ. Đúng rồi, đi giỏi quá. Để to luôn nhỉ. Rồi, cầm bỏ đi, cầm bỏ hết luôn đấy đi. Rồi, đây nữa này. Đây nữa. Đó. Rồi, để cho bạn nào. Rồi, đi theo nào. Đi. Đi này. Hai ly bánh này cho dê nhé. Để ba là coi bánh ha. Waiting again was not boring this time. Dad sliced extra banana pieces, then took Lily outside to see Bebe. Đi đâu đây? Qua đây, Lily. The goat lifted his head immediately when he saw them. Lily fed him bit by bit. He enjoyed the sweetness with his eyes closed in satisfaction. Seeing her friend happy made Lily feel just as happy. Lấy Lily, lấy. Bỏ lên. Bỏ vào đây. Đúng rồi, giỏi. Nè, ăn đi. Đúng rồi, Bebe ăn đi. Rồi mình đi về nhá. Thôi đi nào. Đi nào. Đi nào. Đi. Đi nào. Đi nào. Đi để bánh chuối nhá, thấy chưa? Đi. When they returned inside, the sweet smell of banana cake filled the whole house. Lily rushed to get her favorite plate. She placed it on the table and sat properly, hands on the edge, eyes locked on the steamer. Dad opened the lid. Warm, soft steam rose up, filling the air with the scent of ripe banana and sweet batter. Đó, thấy không? Thấy không? Nè. The yellow tender cake appeared. Thấy không chú? Lily's eyes widened as if they were glowing. Thấy không? Nè, sát tí này. Đấy, nắm nó. Đi lên, lấy cái đĩa này cho bạn nào. Vào đây. Đúng rồi. Đó. Chỉnh lại ly đi nha. Rồi, đẹp chưa? Nào, đi nào. Dad cut a slice and placed it on her plate. Đây con. Ngon không? Her first bite brought pure delight, Trời ơi, ăn được soft, rồi chưa? sweet, and warm. Đúng rồi, ăn chậm rãi thôi. Lily hugged her plate and closed her eyes, fully enjoying the moment. Ngon quá hả Lily? Đúng món của Lily thích rồi đúng không? Lần sau ba làm nữa cho đi ăn nhé. It was the best banana cake she had ever tasted, not only because of the wonderful flavor, but because it was made with love, warmth, and all the little joys that Lily held close to her heart. Ngon đấy Lily nhé. Vừa ngon vừa ngọt nhỉ. A simple moment of perfect happiness. Rồi con chào mọi người đi nào. Xin chào. Lily chào mọi người nào. Thẳng tay lên nha. Nè sau này. Đó. Chào. Xin chào. Các bạn dọn lại đi nhé. Ở đây chơi nhé. Ngồi đấy hả? Ở nhà chơi với cô bố đi làm nhé. Nha. The next morning, Dad had to leave for work early. Ngoài quá nhỉ?
Ly ngồi đây nha. Nha. Ly ở nhà chơi nha. Được chưa? Nè, cho Ly này. Ở nhà ha. The moment the door closed, Lily felt the emptiness inside the tiny house. She sat quietly, holding an apple and taking small bites, her eyes always drifting toward the door, waiting for Dad to return. Though young, she already understood how hard he worked to take care of her. The thought made her little heart ache a bit. She stood up and walked into the room where her aunt was resting. Without a word, Lily climbed onto the bed and hugged her aunt's arm, blinking adorably. Her aunt smiled immediately because she understood. Your dad went to work, right? Lily wanted to do something kind for Dad. Go to garden. Okay, let's go. Do meet your dad. Now we will. They went to the kitchen and began preparing a fresh glass of orange juice. Sit down, Lee. Lie in here, Lee. I will prepare something. Her aunt cut the bright, juicy oranges while Lily watched carefully, learning how to do it one day for Dad on her own. The fresh citrus smell filled the kitchen, and Lily could not wait to surprise him. Would you like to do this? Can you help me?
Now we will take it for that. Let's go. It's so far. When the juice was ready, her aunt held Lily's hand, and they walked to where Dad worked. The path felt shorter than ever because each step carried love. Are you happy? Come to that. Dad saw Lily holding the orange juice, and he smiled brightly. His tiredness disappeared at once. His eyes showed how proud and touched he felt, knowing his little girl had been thinking of him. Miệng bẩn hết này. Này, tay bẩn này, thấy không? Màn quá nhỉ? Mang cho bố đấy. Ly, mang gì cho bố đấy? Hả? He bent down, took the glass, and drank. The sweet taste mixed with his love for Lily made everything feel amazing. His warm hand gently ruffled her hair. Seeing Dad enjoy the juice made Lily so happy inside. Something small had brought a big smile to Dad's face. To Lily, that was the greatest joy in the world. The day ended with a tight hug. Lily learned once more that love can shine through the simplest things. As long as they were together, every day would be a beautiful day for her and Dad.